Đây là một bộ phim đặc biệt dành cho những người thích nội dung kinh dị. Đây cũng là bộ phim tội phạm đầu tiên ở Hàn Quốc bị hạn chế phát hành. Nó đã bị xóa 3 lần và vẫn bị xóa khỏi kệ phim. Với những con quỷ đội lốt người, khiến 25 triệu phụ nữ Hàn Quốc khiếp sợ. Cảnh chặt thịt sống động như thật đã khiến vô số khán giả khiếp sợ. Những người yếu tâm lý, đừng tò mò mà xem bản gốc. Phim mở đầu với một vụ ném xác ly kỳ. Một cậu bé ở bãi cỏ bên bờ sông phát hiện một túi nhựa màu đen. Khi cậu bé mở túi ra thì thấy một nửa chiếc tai bên trong. Cậu bé ngay lập tức hoảng sợ như chết đứng. Cảnh sát huy động hàng trăm nhân lực tiến hành tìm kiếm toàn diện khu vực lân cận. Cuối cùng, trong dòng nước lạnh của con sông đã tìm thấy đầu của nạn nhân. Xác định được nạn nhân tên là Ju Jeon, là con gái của cựu đội trưởng tổ trọng án, và vị hôn phu của cô ấy vẫn đang làm việc tại cơ quan an ninh quốc gia. Rốt cuộc là loại biến thái nào lại ra tay độc ác với Ju Jeon ngay trước ngày cưới? Quay trở lại thời điểm trước khi vụ án xảy ra, Ju Jeon lái xe về nhà. Xe của cô bị chết máy bên đường. Cô gọi điện báo tình hình cho chồng, nhưng Soo Hyun đang thực hiện nhiệm vụ nên chỉ bảo cô gọi cứu hộ trước. Lúc này, một người đàn ông trung niên đột ngột xuất hiện. Ông ta hỏi xem cô có cần giúp đỡ không. Ju Jeon nói rằng cô đã gọi xe kéo và lịch sự từ chối lời đề nghị giúp đỡ. Người đàn ông do dự một lát rồi nở một nụ cười kỳ lạ. Sau đó, ông ta quay lại xe của mình. Cô thấy ông ta đang lái một chiếc xe buýt học sinh, nhưng dường như ông ta không có ý định rời đi. Ju Jeon theo phản xạ bật đèn pha. Người đàn ông kéo Ju Jeon đang bất tỉnh ra khỏi xe, chỉ còn lại chiếc xe đầy máu. Thoát một cái, Ju Jeon tỉnh dậy ở một nơi xa lạ. Cô cầu xin người đàn ông tha mạng, vì lúc đó cô đã mang thai. Người đàn ông chỉ do dự một lát rồi giơ dao lên. Cảnh chặt thịt này khiến tôi rùng mình. Đạo cụ được làm chân thực đến khó tin. Trong lúc chặt thịt, chiếc nhẫn của Ju Jeon rơi xuống đất. Người đàn ông ngoảnh lại nhìn, nhưng không tìm thấy chiếc nhẫn. Sau khi hoàn thành việc chặt thịt, người đàn ông rửa sạch máu trên sàn. Chiếc nhẫn trôi theo dòng nước xuống cống. Điều kỳ lạ nhất là, lần này hắn không có bất kỳ động cơ giết người nào. Mạng người đối với hắn chỉ như con kiến. Trong lễ tang của Ju Jeon, Soo Hyun thầm thề, nhất định phải bắt hung thủ trả giá gấp trăm lần. Anh lợi dụng chức vụ của mình để đồng nghiệp lấy được viên nang định vị. Anh cũng nhận được thông tin nhận dạng nghi phạm từ tay cha của Ju Jeon. 4 nghi phạm này trước đó từng bị buộc tội trong các vụ án tương tự. Ban đêm, Soo Hyun lẻn vào nhà của nghi phạm đầu tiên. Người đàn ông nhanh chóng bị khống chế. Soo Hyun rút ảnh hiện trường ra để chất vấn, nhưng người đàn ông không liên quan đến vụ án này. Soo Hyun quay người rời khỏi phòng, rồi lấy cây gậy đập vào chỗ kín của hắn. Ngày hôm sau, Soo Hyun xác định được nghi phạm thứ hai. Anh nhấn ga đâm thẳng vào đối tượng. Soo Hyun rút ảnh ra để xác nhận danh tính của đối phương. Tiếp theo là nghi phạm thứ ba. Người đàn ông tên là Lão Giang. Hắn chính là kẻ giết hại Ju Jeon. Cùng lúc đó, Lão Giang đã nhắm được con mồi mới. Hắn lấy cớ tiện đường để mời người phụ nữ lên xe. Người phụ nữ từ chối khéo léo, nhưng khi nhìn quanh thấy không có ai, lại thấy Lão Giang lái xe buýt trường học. Người phụ nữ dần hạ thấp cảnh giác. Giữa đường, Lão Giang bất ngờ dừng xe. Hắn lấy ra một cây ống sắt. Người phụ nữ nhìn Lão Giang đầy nghi ngờ. Về đến nhà, Lão Giang cầm dao lớn lên và đang xuất cô khỏi trái đất. Còn bên kia, Soo Hyun đã đến nhà của Lão Giang, nhưng người mở cửa lại là mẹ của Lão Giang. Soo Hyun giả vờ là một nhân viên bảo hiểm, cố gắng hỏi thông tin từ cha mẹ của Lão Giang để biết địa chỉ hiện tại của hắn, nhưng họ không biết con trai mình ở đâu. Hai người còn cãi nhau về việc này. Cuối cùng, con trai của Lão Giang nói ra địa chỉ. Soo Hyun theo địa chỉ tìm đến chỗ ở của Lão Giang. Sau khi tìm kiếm, anh phát hiện một tủ khóa. Soo Hyun cậy tủ ra, bên trong đầy đồ lót của các nữ nạn nhân. Có vẻ như Lão Giang không chỉ là kẻ giết người mà còn là một tên bệnh hoạn. Lúc này, cửa sau dần dần mở ra. Soo Hyun cẩn thận tiến tới kiểm tra. Đây chính là nơi Lão Giang phân xác. Soo Hyun tìm thấy chiếc nhẫn của vị hôn thê trong cống. Điều này càng khẳng định Lão Giang chính là kẻ giết hại Ju Jeon. Cảnh chuyển sang phía Lão Giang, hắn lại xem nữ sinh làm con mồi. Lúc này, Lão Giang không biết chiếc xe buýt của hắn đã bị gắn thiết bị định vị, nhưng lần này, Lão Giang đã đổi địa điểm gây án. Hắn đưa cô gái bị bắt cóc vào một nông trại, chuẩn bị thực hiện tội ác, nhưng hắn mơ hồ nghe thấy âm thanh bên ngoài. Lão Giang cẩn thận cầm vũ khí tự vệ. Người bước vào nhà kho chính là Soo Hyun. Lão Giang nhìn Soo Hyun từ trên xuống dưới, rõ ràng không coi cậu ra gì. Nhìn kẻ thù đã giết vợ mình ở ngay trước mặt, ánh mắt Soo Hyun tràn đầy sát khí. Một trận chiến khốc liệt sắp xảy ra.
Chức vụ của Su Hyun không phải dạng vừa, chỉ trong vài phút, Lão Giang đã bị đánh không còn sức chống đỡ. Cảnh trừng phạt kẻ ác này thực sự quá tuyệt. Mục đích của Su Hyun là hành hạ Lão Giang, nên không thể để hắn chết dễ dàng. Anh ta nhét viên thuốc định vị vào miệng Lão Giang. Trước khi rời đi, Su Hyun còn thanh toán một khoản tiền lớn cho thuốc men. Khi Lão Giang rời khỏi nhà kho, điện thoại của Su Hyun không chỉ hiển thị vị trí của hắn, mà còn có thể nghe lén tiếng nói của Lão Giang. Trên con đường vắng, Lão Giang vẫy một chiếc taxi. Hắn phát hiện thông tin trên thẻ làm việc không phải của tài xế. Rõ ràng đây là chiếc xe bị bọn chúng cướp. Đối mặt với hai tên trộm vặt, Lão Giang không cần giả vờ nữa. Hắn rút dao găm từ trong giày ra. Lão Giang mở cốp xe, phát hiện một chiếc áo bóng đá và tiện tay lấy đi một chiếc túi xách. Ngày hôm sau, Lão Giang đến một phòng khám. Bác sĩ chỉ hỏi tại sao hắn lại bị thương, nhưng bị Lão Giang chửi rủa. Lão Giang định dạy cho ông già kia một bài học, nhưng bị cô y tá bước vào ngắt lời. Nhìn khuôn mặt trong sáng của cô y tá, trong lòng Lão Giang dấy lên cảm xúc. Khi cô y tá đến nhà kho, đột nhiên cô cảm thấy một cơn ớn lạnh đến từ phía sau. Lão Giang đã chờ từ lâu. Hắn đe dọa người phụ nữ phải cởi đồ. Đối mặt với tên sát nhân hung ác trước mặt, người phụ nữ chỉ biết khóc lóc van xin hắn tha mạng. Lúc này, Su Hyun vừa nghe lén được cuộc trò chuyện của họ. Su Hyun dựa vào định vị tìm đến kho của phòng khám. Anh ta cầm bình cứu hỏa, đánh ngã Lão Giang xuống đất. Thấy cô y tá định rời đi, Su Hyun vội ngăn cô lại. Khoan đã, ở lại một chút băng bó cho hắn. Rồi anh cầm dao phẫu thuật, cắt đứt gân chân của Lão Giang. Sau đó, Lão Giang bị vứt ở một bãi đậu xe. Su Hyun không ngờ rằng, bị sỉ nhục nhưng Lão Giang không những không biết hối cải, mà còn kích động bản năng tàn ác bên trong. Không có chỗ nào để đi, Lão Giang đến thăm một người bạn cũ. Người bạn này cũng là một kẻ giết người bệnh hoạn. Hắn không chỉ giết người không phân biệt, mà còn ăn thịt sống làm thức ăn chính. Su Hyun lại một lần nữa xác định vị trí của Lão Giang. Trong khi nghe lén, chỉ toàn là những lời chế nhạo của họ. Sau bữa tối, thằng Mập bắt đầu chuẩn bị bữa sáng cho ngày mai. Không ngờ Su Hyun đã tìm đến nơi ở của họ. Khi thằng Mập chuẩn bị ra tay, Su Hyun kịp thời đến. Lão Giang đang ngủ dường như cảm nhận được nguy hiểm. Trong quá trình đánh nhau giữa hai người, cổ tay của thằng Mập bị bẻ gãy. Su Hyun dùng cái dùi đóng bàn tay của hắn xuống bàn. Chỉ trong chốc lát, thằng Mập đã hoàn toàn bị chế ngự. Nhưng khi Su Hyun định ra tay, lại bị Lão Giang ngăn cản. Su Hyun không có vũ khí, chỉ có thể cố gắng né tránh đạn. Dựa vào thể lực của mình, Su Hyun nhảy vọt lên tầng 2. Thằng Mập cố gắng nhổ dùi ra, nhưng không ngờ rằng Su Hyun tìm được vũ khí tiện dụng trên tầng 2, nhưng bất ngờ bị thằng Mập tấn công lén. Su Hyun bất ngờ nhìn thấy Lão Giang cầm khẩu súng săn tiến lên tầng 2. Anh ta vội giải những móc câu trên hành lang. Cho đến khi cây thép bị biến dạng, Su Hyun mới dừng cuộc tấn công. Ngày hôm sau, người đứng đầu đội tội phạm nghiêm trọng biết được sự việc. Anh hy vọng sư phụ có thể khuyên Su Hyun từ bỏ ý định trả thù, vì nếu hung thủ bị kích động hoàn toàn, có thể sẽ gây nguy hiểm cho gia đình của sư phụ. Đồng nghiệp cũng khuyên Su Hyun hãy giao Lão Giang cho cảnh sát. Trong khi hai người nói chuyện, họ nhắc đến viên thuốc định vị. Su Hyun vội ngăn lại, vì Lão Giang đang nằm trên giường bệnh bên cạnh. Hắn đã được tiêm một liều thuốc mạnh, còn phải ngủ thêm một ngày nữa. Nhưng Lão Giang đã nghe được cuộc trò chuyện của họ. Chiều hôm đó, Lão Giang tỉnh dậy dưới một gầm cầu. Hắn đi thẳng vào một hiệu thuốc, tự tìm thuốc sổ và tự mình lấy viên thuốc định vị ra. Để tránh bị Su Hyun lần theo, Lão Giang đã nhắm đến một cảnh sát tuần tra. Sau khi đánh đập một trận, hắn nhét thiết bị định vị vào miệng đối phương. Sau đó lái xe cảnh sát đi mất. Khi Su Hyun dựa theo định vị đến nhà vệ sinh, anh mới nhận ra kế hoạch của mình đã bị lộ. Lão Giang cầm điện thoại trên xe, liên lạc với trưởng nhóm trọng án và tuyên bố rằng mình muốn đầu thú, bởi vì ở Hàn Quốc không có án tử hình. Chỉ cần Lão Giang đầu thú và vào tù, Su Hyun sẽ không thể trả thù được. Nhưng trước khi đầu thú, Lão Giang còn phải làm một việc cuối cùng. Su Hyun tức giận đến bệnh viện, uy hiếp thằng Mập nói ra nơi Lão Giang ẩn náu. Nhưng hắn không những không khuất phục, mà còn dùng cái chết của Ju Jeon để chế nhạo anh. Su Hyun không thể chịu nổi, anh xé toạc miệng của thằng Mập. Sau khi rời khỏi bệnh viện, đồng nghiệp nói với anh về việc Lão Giang muốn đầu thú, và điện thoại của Lão Giang đang được định vị ở nhà bố vợ anh. Su Hyun vội quay đầu lại,
và gọi điện cho bố vợ. Ông cụ sắp bắt máy thì nghe thấy tiếng gõ cửa của người giao hàng. Giữa điện thoại và người giao hàng, ông chọn người giao hàng. Soo Hyun chỉ có thể gọi điện nhờ trưởng nhóm trọng án giúp đỡ. Nhóm trọng án vội vã đến nhà ông cụ. Vào lúc này, lão Giang đã hoàn tất trận chiến. Hắn bình thản đi vòng quanh nhà và cầm ảnh hỏi về tung tích của cô em gái. Trong khi đang bạo hành, thì bên ngoài bất ngờ có tiếng chuông cửa. Người trở về chính là cô em gái Sejeon. Lão Giang đang trốn trong bóng tối quan sát cô ấy. Khi Soo Hyun đến nơi, nhà của bố vợ đã bị cảnh sát phong tỏa. Bố vợ bị đánh đến thoi thóp, em gái cũng bị xâm hại. Lúc này, lão Giang gọi điện, đích danh yêu cầu Soo Hyun nghe máy. Hắn nói rằng mình sẽ đi đầu thú ngay bây giờ, chỉ cần vào tù, Soo Hyun sẽ không thể làm gì hắn được. Lão Giang lái xe đến trước đồn cảnh sát, hắn giơ hai tay lên chờ cảnh sát đến bắt. Soo Hyun lùi xe và đâm vào cửa xe. Và thế là Soo Hyun đã đưa lão Giang đi ngay trước mặt cảnh sát. Anh lái xe đến nơi ở của lão Giang và trói hắn dưới máy chém để giết lão Giang. Soo Hyun nghĩ ra một cách tàn nhẫn. Nếu muốn giết ngươi, ta đã làm từ lâu rồi. Sẽ giết ngươi khi ngươi đau đớn nhất, trong lúc ngươi run rẩy vì sợ hãi. Sẽ giết ngươi lúc đó, đó mới là sự trả thù thực sự. Trước lời van xin của lão Giang, Soo Hyun không hề nương tay. Anh nối dây của con dao vào cánh cửa lớn, bắt lão Giang cắn đầu dây kia. Sau đó đeo tai nghe và rời khỏi căn nhà. Cha mẹ và con trai của lão Giang cũng đến đây cùng lúc. Điều lão Giang lo lắng nhất chính là có người từ bên ngoài mở cửa. Hắn chỉ biết cắn chặt sợi dây. Nghe giọng nói của con trai, lão Giang đột nhiên hoảng sợ. Nhưng vì có sợi dây ở miệng, cha mẹ và con trai không nghe rõ lời hắn nói. Khi được biết lão Giang đã rớt đầu, Soo Hyun tháo tai nghe ra. Và lúc này, sự trả thù của anh đã được báo thù. Anh khóc như một đứa trẻ. Xem phim này xong có người nhận xét, đây là cách tốt nhất để trừng phạt ma quỷ. Nhưng một số cư dân mạng cho rằng, hành vi dùng bạo lực chống bạo lực của nam chính là quá liều lĩnh. Bởi vì trong quá trình trả thù, hận thù cũng dần dần biến anh thành một con quỷ. Cuối cùng nhắc nhở mọi người, đừng bao giờ xem phim này khi đang ăn.